但萧炎却察觉异火本源非凡，而木武又岂会让萧炎轻松得手？冲破封印，势必要给封印自己的丹塔火将掀起惊天波澜。 Lúc này, sau khi những khe nứt từ từ lộ ra, sắc mặt mọi người không khỏi tái mét, kinh khí chèn ép làm tất cả phải sợ hãi. Dần dần, từ bên trong xuất hiện một bộ móng vuốt xé nát hư không. Sau đó, thân ảnh to lớn khổng lồ của Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa lộ ra, rồi cất lên tiếng gầm thét, khiến kinh khí tỏa ra làm mọi người không khỏi sợ hãi. Cứ thế, không gian kia ngày càng rạn nứt, tinh vực tựa như có dấu hiệu bị sụp đổ. Trên miệng Hắc Long xuất hiện một luồng năng lượng đan dần ngưng tụ. Thấy vậy, một vài tên trưởng lão đan tháp sợ hãi liền bỏ chạy mất mật, còn ba vị cự đầu họ vẫn đứng đó, lẩm bẩm vài câu. Huyền Không Tử lập tức động thủ, một quyền khủng bố mang theo ánh tím liền ngưng tụ lại thành một quả cầu chuẩn bị đánh về phía con Hắc Long trước mắt. Thế nhưng đúng vào lúc đó, từ trong tinh vực, một thanh âm quen thuộc đột nhiên vang lên nói: "Mọi người đã lâu không gặp." Lời vừa dứt, con Hắc Long kia liền thu lại năng lượng trước người mình, rồi lùi dần vào bên trong khe nứt kia rồi biến mất. Thấy vậy, Huyền Không Tử cũng liền thu tay, ánh mắt kinh ngạc nhìn vào cánh cửa kia. Theo ánh mắt của tất cả mọi người hướng đến, bên trong cánh cửa tinh vực đột nhiên xuất hiện một bóng dáng nam nhân cao gầy, mặc trường bào màu đen đi ra, sau đó nở một nụ cười tỏa nắng nhìn mọi người rồi gật nhẹ đầu. Thấy bóng dáng quen thuộc kia, con báo nhỏ Tử Nghiên kích động đến nỗi hét toáng lên, còn bên cạnh, Tiểu Y Tiên bây giờ mới nở một nụ cười nhẹ. Nhìn thân ảnh kia, ba vị cự đầu ngơ ngác hỏi: "Tiêu Viêm, khí tức này, người đem Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa hấp thu rồi sao?" "Đúng vậy, thế nhưng đan tháp sẽ không muốn thu lại nó chứ. Nếu ngươi đã đem tai họa kia giải quyết thì ta còn có thể ý kiến gì được đây?" Lời ông vừa dứt, Tiêu Viêm đã gật nhẹ đầu rồi chậm rãi đáp xuống. Ngay lập tức, bên cạnh anh ấy mọi người đã liền đi tới rồi vây quanh. Nhìn nam nhân kia, Tiểu Y Tiên khẽ hỏi: "Tiêu Viêm, hình vẫn ổn chứ?" Nghe thế, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu đáp: "Cảm ơn mọi người, ta không sao. Ta nói là hắn nhất định sẽ không sao mà." Nghe thế, Tiêu Viêm nhẹ xoa đầu con báo rồi nhìn về phía ba vị cự đầu chắp quyền nói: "Xin lỗi ba vị, vì ta đã tạo thêm rắc rối cho đan tháp. Không sao là tốt rồi. Nếu không, ngày sau lão già Dực Trần kia phá vây, nhất định sẽ đến tìm ta đòi người." Nghe tới đây, môi Tiêu Viêm khẽ mím lại, bàn tay đột nhiên nắm chặt. Thấy thế, Di Huyền Y như hiểu ý nói: "Lát nữa tới đan tháp, ta có chuyện muốn nói với ngươi." Thấy thế, Tiêu Viêm gật đầu. Sau đó, tất cả mọi người nhanh chóng rời khỏi nơi này. Cũng trong lúc đó, ở tại Thiên Minh Tông, lúc này sau chuyện con trai mất tích và biết Tiêu Viêm vẫn còn sống, cha của Thần Nhàn là Thần Thiên Nham đã liền tới chỗ của Dịch Tu La. Rất nhanh nhìn tên kia, Thần Thiên Nham nói: "Chỉ cần ngươi có thể lấy mạng Tiêu Viêm này, đến thời điểm bầu chọn tông chủ, Huyền Minh Tông chắc chắn sẽ đứng về phía ngươi." Nghe Thần Thiên Nham nhờ cậy ở dưới, Dịch Tu La vẻ mặt vô cùng hống hách, chậm rãi xoay nhẹ cây đao trong tay. Đột nhiên, sau một hồi suy nghĩ, con dao trên tay Dịch Tu La ta liền phóng về phía Thần Thiên Nham, khiến hắn ta giật mình. Tuy nhiên, biết Dịch Tu La chịu ra mặt trả thù cho con trai, lão ta lại vô cùng đắc ý. Cứ thế, bọn chúng lên kế hoạch chuẩn bị tới đan tháp gây sự. Trở lại với Tiêu Viêm, không lâu sau tại sảnh lớn, rất nhanh nhìn Tiêu Viêm một hồi, sau đó Di Huyền Y cất lời nói: "Tiêu Viêm, ta điều tra được hồn điện đã chuyển Dược Trần tới một nơi khác. Vậy hiện giờ lão sư đang bị giam giữ ở nơi nào? Có manh mối nhưng chưa xác định được, chúng ta cần thêm một ít thời gian. Ngươi không cần quá lo lắng, hiện tại hồn điện rất cần sự giúp sức của Dược Trần, bọn chúng sẽ không ra tay với hắn đâu." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu rồi liền nói lời cảm tạ với ba vị cự đầu trước mắt. Còn Huyền Không Tử, ông lại nói: "Tiêu Viêm, trong thời gian chờ tin tức, ngươi cứ ở lại đây đi, chúng ta chỉ có thể giúp ngươi đến đây, đan tháp không thể trực tiếp xuất thủ." Nghe được lời này, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, sau đó bàn tay đột nhiên nắm chặt, trong ánh mắt hiện rõ lên một cỗ sát ý. Bất giác, Tiêu Viêm ngẩng đầu rồi lẩm bẩm nói: "Lão sư, yên tâm đi, một chút nữa thôi, đệ tử sẽ đến cứu người." Chuyển cảnh đến một nơi khác, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng với Thiên Hỏa Tôn Giả, Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên đã cùng nhau có mặt ở bên trong một căn phòng nhỏ. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền hỏi thăm tình hình trong thời gian vừa qua, biết đám người Huyền Minh Tông tới tìm mình, Tiêu Viêm không khỏi nhíu mày. Theo như lời anh ấy, nếu như đám người kia lại tìm đến, vậy thì không cần nương tay. Nghe vậy, mọi người cũng liền gật đầu. Bất chợt, Tiêu Viêm nhìn Tiểu Y Tiên nói: "Ta cảm thấy khí tức của ngươi lại mạnh thêm nữa rồi, ít nhất cũng là tam tinh đấu tôn đỉnh." "Đúng vậy, cũng nhờ giải được ách nan độc thể, tốc độ tu luyện của ta tiến bộ không ít." "Đâu chỉ là không ít, tốc độ tu luyện thế này, cho dù nhìn khắp Trung Châu cũng rất ít người có thể so sánh được." "Tiền bối, nửa năm qua, ngài cũng đã khôi phục đến nhất tinh đấu tôn đỉnh phong, việc lấy lại thực lực chỉ là thời gian mà thôi." "Rất khó, ta khôi phục được như vậy đã là tốt lắm rồi." "Cũng không hẳn là như vậy, tiền bối từng nghe qua phục linh thanh đan chưa? Là loại đan dược có thể làm cho thực lực bị thụt lùi trở về đỉnh phong sao?" "Quả thật là như vậy, nếu tiền bối sử dụng, thực lực có thể khôi phục đến tam tinh đấu tôn." "Tam tinh, như vậy cũng quá đủ rồi, nhưng đó là đan dược bát phẩm, đâu dễ luyện chế. Việc này hãy giao cho ta đi. Tiểu tử cảm ơn ngươi, đại ân này lão phu sẽ ghi nhớ trong lòng. Tiếp theo, ta sẽ bế quan vài ngày, mọi việc trông cậy cả vào mọi người."
Nghe thế, Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên liền gật đầu, chỉ có Tử Nghiên nàng bĩu môi nói, lại bế quan nữa rồi. Thế vậy, Tiêu Viêm mỉm cười xoa đầu con báo nhỏ một cái. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại một nơi vắng vẻ, Tiêu Viêm rất nhanh đã mở đế ấn quyết ra và nhìn qua một lượt. Sau đó rất nhanh, anh ấy đã lạc vào trong không gian đế ấn quyết và bắt đầu tìm hiểu những thông tin về 2 ấn tiếp theo. Tìm hiểu xong xuôi, Tiêu Viêm cũng liền tiến hành luyện tập, chỉ trong ngắn ngủi, không gian nơi này đã tràn ngập ánh sáng màu đỏ nhàn nhạt. Sau đó, một cái thủ ấn cũng liền xuất hiện giữa không trung. Tích tắc qua đi, thủ ấn theo bàn tay Tiêu Viêm đánh ra cũng liền lao đi rồi đập thẳng vào vách núi, làm những luồng dư chấn lan ra khắp nơi này. Tuy nhiên, ngay sau khi một chưởng đánh ra, Tiểu Y Tiên đã tới và nói cho anh ấy biết đám người Huyền Minh Tông lại tới. Nghe vậy, Tiêu Viêm hai tay nắm chặt liền rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại Đan Tháp, Thần Thiên Nham đã dẫn theo một đám người của Huyền Minh Tông và Dịch Tu La đi tới. Ngay lập tức, bọn họ đã bị Khâu lão xuất hiện cản lại. Nhất thời, một cuộc võ mồm giữa Khâu lão và Thần Thiên Nham cũng liền diễn ra quyết liệt. Sau một hồi võ mồm, cái tên Dịch Tu La đột nhiên lên tiếng nói: "Khâu trưởng lão, Huyền Minh Tông cũng thuộc Thiên Minh Tông, người đứng đầu có thù không thể báo, ngày sau còn ai dám nghe lời chúng ta đây? Ngươi là Thiên Minh Tông, Dịch Trần sao?" Khâu trưởng lão, mấy năm gần đây, Thiên Minh Tông vẫn giữ vị trí trung lập, bây giờ nếu chúng ta liên thủ với Hồn Điện, Đan Tháp sẽ không tốt đâu. Lời nói như vậy, ta khuyên các hạ ít nói ra thì tốt hơn. Thế này đi, ta muốn khiêu chiến quán quân đan hội, Tiêu Viêm, người có thanh danh vang dội nhưng ngươi có dám hay không? Lời của hắn vừa dứt thì đột nhiên, từ bên trong không gian bất chợt xuất hiện một cái khe nứt, thân ảnh của Tiêu Viêm chậm rãi đi ra đáp: "Các hạ đã có ý như thế." Tiêu Viêm phụng bồi đến cùng. "Tiêu Viêm, không cần phải để ý đến mấy lời khiêu khích của hắn. Người ta đã đem lôi đài đưa đến tận cửa rồi, làm sao ta có thể cự tuyệt đây?" Dứt lời, cảnh quay rất nhanh đã được chuyển đến một khán đài lớn, ở giữa trung tâm chính là Tiêu Viêm và cái tên Dịch Tu La. Rất nhanh, Dịch Tu La động thân, hắn vẽ ra một cái vòng tròn rồi chỉ vào nó nói: "Dùng cái này làm ranh giới, nếu ra ngoài xem như thua." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, còn tên kia thấy vậy, thân hình hắn ta đã liền phóng lên rồi để lại một đạo tàn ảnh, thanh âm vang vọng nói: "Tiêu Viêm, ta sẽ mau chóng làm ngươi quên đi mọi thống khổ, rồi ngươi sẽ phải cảm tạ ta." Thấy tên kia biến mất, Tiêu Viêm giật mình. Bất chợt, từ trong hư không, một cái thủ chảo đã bay về phía anh ấy. Đối diện với nó, Tiêu Viêm lập tức tránh né, dị hỏa trên thân xích phóng ra, lập tức đập bay thủ chảo. Thế thế, tên kia liền sử dụng huyết bạo làm lực lượng gia tăng. Chứng kiến hình ảnh ấy, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Tu luyện tà công cũng có chút bản lĩnh." Dứt lời, Tiêu Viêm liền cầm trọng xích lên và cùng Dịch Tu La giao thủ vô cùng quyết liệt. Trong sân đấu, thủ chảo cùng trọng xích liên tục va chạm, làm kinh khí không ngừng khuếch tán, dị hỏa đốt cháy từng đợt huyết sắc, làm Dịch Tu La sắc mặt không khỏi có chút nhăn nhó. Và sau một hồi chiến đấu, đến khi Tiêu Viêm dùng ra thực lực Cửu Tinh Đấu Tông, cũng là lúc trận chiến đến hồi kết thúc. Trong một đòn kết liễu, Dịch Tu La đã bị Tiêu Viêm dùng liên tiếp 3 ấn trong đế ấn quyết, một chưởng đánh bay về phía xa. Nhìn tên kia ngã lăn trên mặt đất, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: "Cảm ơn đã nhường." Nghe vậy, Dịch Tu La tức giận liền rời đi. Thế nhưng, cái tên Thần Thiên Nham không cam chịu, hắn ta muốn liều mạng cùng Tiêu Viêm đồng quy vu tận. Ngay lập tức, thân hình liền lao lên, đáng tiếc, vừa định đánh tới, hắn ta đã bị Thiên Yêu Khôn một quyền chấn bay ra xa. Sau đó, khi thấy Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên bùng nổ năng lượng, hắn ta sắc mặt liền tái mét rồi lẩm bẩm vài câu. Tuy nhiên, đang lúc hai bên chuyển qua võ mồm thì ngay sau đó, Di Huyền đã xuất hiện, sau đó liếc nhẹ tên kia nói: "Thần tông chủ, vở kịch này kết thúc đi, nếu các ngươi muốn liên thủ với Hồn Điện đối đầu với Đan Tháp thì cứ việc." Nghe vậy, đám người kia sợ hãi, nói vài câu sau đó liền chấp Huyền rồi rời đi. Còn Di Huyền, bà nhìn Tiêu Viêm quát: "Những việc thế này, ngươi lộ diện làm gì? Bọn hắn đã đánh tới cửa, còn có thể lùi bước sao?" Đúng là thầy nào trò đó, tính nết y như cái lão giả kia. "Đi theo ta có chuyện cần nói." Đến đây thì hết tập 129 phần 5 Đấu Phá Thương Cung. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 130 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!